Chú mèo con này chỉ ăn đất đá và lá cây qua ngày. Khi khát nước thì chỉ uống nước bẩn, khó khăn lắm mới tìm được một miếng thịt, liền đem về cho mèo mẹ đã qua đời. Mèo con đặt miếng thịt bên cạnh mẹ, lặng lẽ chờ mèo mẹ thức dậy ăn thức ăn mà mình đem về. Mèo con đã luôn nằm bên xác mẹ không biết bao nhiêu đêm. Cơn gió lạnh buốt liên tục quật vào cơ thể nhỏ bé của mèo con. Cư dân xung quanh đã cả tuần rồi không thấy mèo mẹ, nên đoán rằng đã có chuyện chẳng lành xảy ra. Nhưng khi tìm thấy mèo mẹ thì nó đã mất rồi. Chú mèo mẹ chỉ còn lại xác. Khi máy quay đến chú mèo con, liền phát hiện ra mèo con đang uống nước bẩn. Uống đủ rồi lại chạy về bên mèo mẹ. Chỉ có ở đó nó mới cảm thấy an toàn. Mèo con dùng lưỡi để trải lông cho mẹ mình. Nó tin rằng mẹ mình chỉ đang ngủ thôi. Không có sự che chở của mẹ, nó không được ăn đủ 3 bữa mỗi ngày. Cơ thể vô cùng mệt mỏi. Khi có người đến gần, mèo con liền bỏ chạy. Ban ngày, nếu có động tĩnh mèo con sẽ ẩn nấp. Khi màn đêm buông xuống, nhờ vào sự vắng vẻ và bóng tối, mèo con mới nhân cơ hội này bước ra khỏi ngõ. Cuối cùng nó cũng tìm được thức ăn. Nhưng mèo con chỉ ăn đất ở bồn hoa và rễ cây. Một khi có người xuất hiện, mèo con sẽ bỏ chạy. Không biết nó tìm được từ đâu một miếng thịt, liền vội vàng đem về cho mẹ. Còn bản thân mình thì không nỡ ăn. Lúc này nó hóa thân thành người mẹ, dành tình yêu thương cho mẹ không khác gì mẹ của nó. Cơ thể mệt mỏi của mèo con không giấu mọi người được lâu. Đội cứu hộ chặn hết những nơi mèo con có thể trốn. Bác sĩ thú y từ từ bước vào ngõ. Vừa nhìn thấy người, nó lập tức nâng cao cảnh giác, nhanh chóng chạy trốn. Nhưng nó liền bị người ở phía ngoài bắt lại. Mèo con nhìn thấy nhiều người nên vô cùng bất an. Bác sĩ thú y lúc này đã lấy khăn trùm lên người mèo mẹ. Họ đoán rằng mèo mẹ đã mất khoảng 1 tuần rồi. Chú mèo con bên kia nhìn thấy mẹ dường như muốn khóc lên. Những người tốt không chịu nổi cảnh này, họ rất buồn vì những gì chú mèo bé nhỏ đã trải qua. Mèo con hét lên hy vọng có thể gọi mẹ mình tỉnh lại. Nó dường như không thể chấp nhận chuyện mẹ mình đã mất. Họ đưa mèo con đi kiểm tra, đồng thời kiểm tra xem nguyên nhân mèo mẹ qua đời. Họ lấy ra rất nhiều nhựa trong dạ dày của mèo mẹ. Có lẽ đó là nguyên nhân khiến mèo mẹ không tiêu hóa được rồi bị nghẹn mà qua đời. Nhưng trong cơ thể mèo con, bác sĩ thú y cũng tìm thấy điều kỳ lạ. Mặc dù cơ thể gầy guộc nhưng trong bụng thì chứa rất nhiều. Nhưng đó chỉ là một ít đất sét và một ít sỏi. Đây là lúc người bác sĩ lương thiện cho mèo con gặp mẹ lần cuối, để nó có thể nói lời chào cuối cùng với mẹ mình. Mèo con đến gần rồi rúc vào người mẹ như trước đây. Bác sĩ lấy chiếc khăn đã đắp cho mèo mẹ để giữ lại cho mèo con. Đây là lúc nói lời từ biệt rồi. Dù không cam lòng nhưng mèo con đành chấp nhận. Ánh mắt của nó từ đầu đến cuối đều không rời khỏi mẹ. Chú mèo mồ côi không còn mẹ đã phải chịu khổ nhiều rồi. Chú voi này vô tình rơi xuống hồ nước. Nó liên tục vùng vẫy, nhưng dù cho cố gắng thế nào, cũng không cách nào bò ra khỏi đó. Cho đến khi dân làng gần đó tìm thấy nó, mới gọi được đội cứu hộ động vật đến. Nghe nói con voi bị mắc kẹt đã 3 ngày, nhưng không có chuyên gia đến giúp đỡ. Cho đến khi đội cứu hộ đến, khi đội cứu hộ đến gần để quan sát, chú voi đã chìm hoàn toàn trong hồ nước, chỉ còn lộ ra cái đầu. Còn hồ nước này được dùng để chứa nước tưới tiêu nông nghiệp và sâu khoảng 3-4 mét. Mặc dù phát hiện được 3 ngày, nhưng nó rơi vào từ lúc nào thì không ai biết. Điều này có nghĩa là con voi đã không ăn gì ít nhất 3 ngày. Có thể nhìn thấy nó chẳng còn bao nhiêu sức lực nữa rồi. Nó có thể chết đuối bất cứ lúc nào do kiệt sức. Nhưng nó đã kiên trì không bỏ cuộc, cố gắng dùng vòi để bám lấy bờ. Nhưng lúc này, nó đột nhiên mất thăng bằng và rơi vào trong nước. Nó cố vùng vẫy trong nước, với khát vọng sống vô cùng mạnh mẽ, cứ xoay vòng trong dòng nước, cuối cùng cũng tìm được điểm tựa bằng vòi của mình và lấy lại cân bằng cho cơ thể. Lúc này đội cứu hộ đang tìm cách cứu nó. Các bức tường của bể chứa được làm bằng bê tông, bề mặt vô cùng trơn trượt, không có điểm tựa. Nếu như chỉ dùng sức người để kéo con voi lên bờ thì hầu như không khả thi. Cách duy nhất mọi người có thể nghĩ ra lúc này là rút nước đi. Nhưng đội cứu hộ không có công cụ hỗ trợ khác, chỉ có thể từ từ dùng thanh sắt để cạy bớt phần thành bể. Nhưng quả thực hiệu quả cũng rất thấp. Rất nhiều người dân đứng xem xung quanh, nhưng cũng không nghĩ ra cách giúp đỡ. Dù thành bể đã bị cạy đi nhiều, nhưng nước bể vẫn rất sâu, căn bản là không có hiệu quả. Đội cứu hộ lấy vài cây gỗ và thả xuống nước, cố gắng cứu chú voi ra bằng cách này. Nhưng họ đã quá ngây thơ rồi. Chú voi này nặng ít nhất 1,5 tấn, nên nhiều nhất chỉ có thể hỗ trợ một chút sức lực cho voi. Khi mọi chuyện vẫn dậm chân tại chỗ,
Không có tiến triển, đội cứu hộ không biết đã tìm được ở đâu một sợi dây thừng cũ và cả hai lốp xe. Chỉ thấy họ buộc hai lốp xe lại với nhau, nhưng không biết phải dùng chúng thế nào. Nhưng tôi tin, họ đang dùng hết sức mình để giải cứu chú voi. Chỉ thế thôi đã rất đáng khâm phục rồi. Nhưng nếu có sự giúp đỡ của những dân làng xung quanh, thì như vậy sẽ tốt hơn. Dù sao thì càng nhiều người càng nhiều sức. Họ buộc lốp xe lại và thả xuống nước, nhưng lốp xe không nổi, mà lại chìm xuống nước, dường như cũng không có tác dụng. Vào lúc này, tiếp viện mà chúng ta mong chờ đã từ từ tiến đến. Chiếc máy xúc nhỏ đang tiến về, nó có hai tác dụng. Kế hoạch bây giờ là đào một cái hố, như vậy tạo ra hai lợi thế, một là hạ mực nước hồ chứa, hai là đào lối thoát cho voi. Sau nửa giờ đào bới, bể nước cuối cùng cũng có thêm một hố sâu. Đội cứu hộ bắt đầu kéo con voi về phía lối ra. Nhưng con voi bây giờ đã rất mệt, chỉ chậm chậm di chuyển đến lối ra, có thể thấy hai chân trước của nó nhô lên mặt nước. Nhưng vì đã không ăn trong nhiều ngày, nên không còn sức lực nữa. Khi nó dùng toàn bộ sức lực của mình, thì nửa thân trên đã lộ lên khỏi mặt nước, nhưng vì cơ thể quá nặng nề, nó vẫn không có cách nào đứng dậy được. Bây giờ con voi không còn chút sức lực nào, nên cả cơ thể lại chìm trong nước. Người trong thôn thử dùng dây thừng để kéo nó lên, nhưng sức người có hạn, bất kể dùng bao nhiêu sức, thân hình con voi cũng không thể nổi lên thêm. Người xem càng ngày càng đông. Lúc này phần thân trên của voi đã đứng vững, đội cứu hộ kéo nó vào bờ một cách khó khăn. Cuối cùng, chân sau của voi cũng lộ ra được một chút, nó đã được giải cứu thành công. Nhưng đã tiêu hao quá nhiều sức lực, ngay cả khi đội cứu hộ ném pháo vào chân, nó cũng không hề động đậy một bước, nó cần thêm chút thời gian để ổn định. Để ngăn nó trượt lại vào bể chứa một lần nữa, thì máy xúc chạy phía sau con voi, dùng cần cẩu để hỗ trợ chống đỡ cơ thể nó. Dù đã nỗ lực làm rất nhiều việc, nhưng con voi vẫn ở trong bể nước, không thể di chuyển, hơn nữa nước trong hồ dường như không giảm hơn, mà ngược lại càng ngày càng nhiều. Đội cứu hộ nhanh chóng dùng dây kéo con voi sang bên phải. Sau những nỗ lực không ngừng của con người, con voi cuối cùng cũng được kéo lên, nhưng nó vẫn còn rất yếu, và vẫn không thể di chuyển. Qua một lúc, con voi mới hồi phục được một chút, nó bắt đầu đi ra khỏi bể. Nhìn vào kích thước của nó có thể phán đoán, đây vẫn còn là một chú voi con, nhưng để kéo nó ra vẫn không phải là chuyện dễ dàng. Nó quay lưng lại nhìn mọi người, dường như đang muốn biểu lộ sự biết ơn. Hóa ra động vật dù không biết gì nhiều, nhưng chúng vẫn biết nói lời cảm ơn. Ở thời khắc đối diện với cái chết, con người hay động vật đều sẽ có khao khát sống mãnh liệt. Con chó hoang phía trước đi lạc bị kẻ xấu hành hạ, ném nó xuống giếng sâu 10 mét. Lúc này nó ngửa mặt lên nhìn trời một cách cô độc bất lực. Đôi mắt nó lộ ra khát vọng sinh tồn. Nó muốn ông trời trao cho một cơ hội nữa, bởi vì nó vẫn muốn nhìn thấy thế giới này một lần nữa. Có lẽ nó biết rằng đó là một ước muốn xa xỉ, nhưng nó đã kẹt trong giếng và đợi nhiều ngày rồi. Ngoài uống nước ra, nó căn bản không được ăn thứ gì cả, mà thể trạng của nó cũng sắp không thể chống đỡ được nữa. Thứ duy nhất có thể trông cậy là những hòn đá nhô ra từ thành giếng, nhưng với miệng giếng cao hơn chục mét thì mọi chuyện ngày càng khó khăn. Nó chỉ có thể té nước theo thời gian, để chờ đợi có ai đó thấy được sự bất lực của mình. Có thể là do ông trời không bạc đãi người có lòng. Cuối cùng cũng có một người tốt bụng đi ngang qua tìm thấy chú chó, nhưng vì giếng quá sâu, không có gì để bám vào mà leo xuống. Chàng trai tốt bụng chỉ có thể sử dụng dây an toàn, cẩn thận nhẹ nhàng đu xuống dưới giếng. Khi nhìn thấy có người đến, con chó đã rất phấn khích. Nó biết rằng người trước mặt sẽ cứu lấy nó, thế nên đã ngoan ngoãn phối hợp với người giải cứu ngồi vào lưới. Sau đó, chàng trai ra hiệu cho người ở trên kéo chú chó lên. Mặc dù có va chạm vào thành giếng trong quá trình được kéo lên, nhưng chú chó không hề động đậy. Lúc này nó rất tin tưởng vào con người. Trong khi sợi dây đang được kéo lên từ từ, thì trong lòng chú chó cũng dần dần mừng rỡ, vì được những người tốt cứu giúp. Cuối cùng, với những nỗ lực của những người cứu hộ, chú chó đã được giải cứu. Chúng ta hãy bấm like cho những vị anh hùng
gửi một bình luận chúc họ bình an. Như vậy điều bạn mong cầu nhất định sẽ trở thành hiện thực. Nhưng câu chuyện vẫn chưa kết thúc, lực lượng cứu hộ đưa chú chó đến trung tâm cứu hộ. Dù sao sau khi ngâm nước quá lâu như vậy, họ muốn kiểm tra sức khỏe của chú chó. Kiểm tra cẩn thận thì thấy 4 chân chú chó ướt sũng và sưng lên, nhưng may mắn thay với tình trạng này, sau một thời gian chữa trị, chú chó đã ổn trở lại, nhưng vết thương trong tim nó thì không thể chữa lành. Đối với những chú chó hoang vô chủ mà nói, cuộc sống đã vô cùng khó khăn và đáng thương rồi, mọi người nếu không yêu thương cũng xin đừng làm hại chúng.